Có lễ để hiện tâm nguyện ước của cậu Thầy Đại Trần, biểu tháp cho thế gian, là cậu nói là cậu sẽ giải tất cả những phần cho này ra biển, không để lại một thứ gì ở trên đời. Hôm nay là chị sẽ tỉnh cậu theo đúng tâm nguyện của cậu nha. Các đệ tử đã từng về đây với cậu, cái kỷ niệm ân tình này mọi người lưu giữ và khắc ghi mãi. Hình bóng của cậu không quên. Ông chúc mừng cậu là được trở về nhà. Nhưng mà cậu đâu được làm việc Phật nhỏ đâu, mà cậu ngồi cổng thành từ lâu rồi mà. Cuối đời cậu vẫn ăn mặn, vẫn tạo tội, lấy đâu ra mà về làm việc Phật nhỏ.